Chào mừng bạn đến với Khám phá cuộc sống, nơi mang đến những câu chuyện kỳ bí, những sự thật gây sốc và những điều mà bạn chưa từng biết về thế giới xung quanh. Bạn có bao giờ thấy một loài chim trông giống hệt một con rắn chưa? Không phải rắn, đây thực sự là một loài chim có khả năng khiến bạn rợn người. Đây là loài chim có cách săn mồi độc nhất vô nhị trên thế giới. Không thể nổi trên nước như vịt, không bay ngay sau khi lặn, và đặc biệt, chúng có thể hóa rắn. Loài chim này xuất hiện từ Nam Mỹ đến Đông Nam Á, và gần đây có tin đồn rằng chúng đã xuất hiện ở Việt Nam. Hãy cùng khám phá 5 sự thật kỳ lạ về loài chim này và đừng bỏ lỡ điều bất ngờ ở cuối video. Tin 1. Chim cổ rắn, loài chim không bao giờ nổi. Bạn đã bao giờ thấy một loài chim nước nhưng lại không thể nổi trên mặt nước chưa? Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng đó là sự thật. Không giống như vịt hay thiên nga có thể dễ dàng bồng bềnh trên mặt nước, chim cổ rắn lại có một đặc điểm cực kỳ đặc biệt, đó là chúng không thể nổi. Lý do là vì lông của chúng không có lớp dầu chống thấm nước như các loài chim nước khác. Thay vì trơn bóng và chống nước, bộ lông của chim cổ rắn lại hút nước vào từng sợi lông, khiến chúng trở nên nặng hơn sau mỗi lần lặn. Vì thế, khi bơi dưới nước, cơ thể của chúng hoàn toàn chìm xuống, chỉ để lộ mỗi phần cổ và đầu trên mặt nước. Nhìn từ xa, trông chúng không khác gì một con rắn đang trườn trên mặt hồ. Chính đặc điểm này giúp chim cổ rắn trở thành một kẻ săn mồi cực kỳ lợi hại. Hãy thử tưởng tượng, thay vì nổi lềnh bềnh trên mặt nước như vịt hay thiên nga, chim cổ rắn có thể ẩn mình hoàn toàn, len lỏi một cách lặng lẽ bên dưới bề mặt nước, tiến gần đến con mồi mà không gây ra bất kỳ gợn sóng nào. Đến khoảnh khắc thích hợp, chúng sẽ bất ngờ lao tới với tốc độ đáng kinh ngạc, tung ra cú đâm chết chóc bằng chiếc mỏ sắc nhọn như một mũi giáo. Không chỉ vậy, việc không thể nổi trên nước còn mang lại một lợi thế lớn cho chim cổ rắn khi săn mồi. Khi lặn xuống nước, chúng không cần phải mất sức để cố gắng giữ mình chìm xuống như nhiều loài chim khác. Thay vào đó, cơ thể nặng giúp chúng dễ dàng di chuyển trong nước một cách nhanh chóng và linh hoạt, khiến cá và các sinh vật nhỏ không hề nhận ra nguy hiểm đang cận kề. Tuy nhiên, điều này cũng mang lại một nhược điểm lớn, đó là chúng phải phơi cánh hàng giờ sau mỗi lần săn mồi. Vì lông bị thấm nước và trở nên quá nặng, chim cổ rắn không thể cất cánh ngay lập tức sau khi lặn. Chúng phải tìm một nơi khô ráo, dang rộng đôi cánh trong nhiều giờ để hong khô lông trước khi có thể bay trở lại. Vậy, liệu việc không thể nổi trên mặt nước có phải là một bất lợi lớn, hay chính là bí quyết giúp chim cổ rắn trở thành một trong những sát thủ săn mồi nguy hiểm nhất dưới mặt nước? Hãy cùng khám phá tiếp trong video. Tin 2. Cách chim cổ rắn săn mồi khiến ai cũng kinh ngạc. Bạn đã bao giờ thấy một loài chim săn mồi bằng cách đâm cá như một mũi giáo chưa? Không ngoạm, không mổ, không dùng móng vuốt sắc nhọn, chim cổ rắn có một phương pháp săn mồi độc nhất vô nhị trên thế giới. Thay vì vớt mồi như bói cá hay tóm gọn con mồi bằng mỏ như diệc, chim cổ rắn lại có một chiến thuật đầy uy lực và chính xác. Khi phát hiện mục tiêu, chúng nhanh chóng thu hẹp khoảng cách, rình rập như một sát thủ dưới mặt nước. Nhờ cơ thể thon dài và lông không thấm nước, chúng lặng lẽ trườn tới con mồi mà không gây ra bất kỳ gợn sóng nào. Và rồi, khi thời cơ đến, chim cổ rắn bất ngờ phóng chiếc mỏ sắc nhọn của mình với tốc độ cực nhanh, đâm xuyên qua con cá như một mũi giáo lao đi. Cú ra đòn này chính xác đến mức con mồi gần như không kịp phản ứng. Sau khi con cá bị ghim chặt trên mỏ, chim cổ rắn nhẹ nhàng rút ra, hất nó lên không trung một cách điêu luyện, rồi nhanh chóng đớp lấy và nuốt chửng trong tích tắc. Điều đáng kinh ngạc là loài chim này không nhai mồi. Chúng nuốt trọn con cá trong khi nó vẫn còn đang giãy giụa. Cả quá trình chỉ diễn ra trong vài giây, nhanh đến mức nếu bạn chớp mắt, có thể bạn sẽ bỏ lỡ khoảnh khắc ấn tượng này. Vậy điều gì giúp chim cổ rắn có thể tung ra những cú đâm nhanh và mạnh đến vậy? Bí mật nằm ở cấu tạo cơ thể của chúng. Khác với các loài chim nước khác, cổ của chim cổ rắn có một hệ thống cơ đặc biệt, giúp nó bật mạnh về phía trước với tốc độ đáng kinh ngạc, giống như cách một chiếc lò xo được lên dây cót rồi bất ngờ phóng ra. Nhờ vào kỹ thuật săn mồi độc đáo này, chim cổ rắn có thể săn được cả những con cá nhanh nhẹn mà nhiều loài chim khác phải bó tay. Chúng không cần lao xuống nước từ trên cao như bói cá, cũng không cần rình mồi hàng giờ như diệc. Chỉ cần một cú đâm chí mạng, bữa ăn đã nằm gọn trong bụng. Bạn có nghĩ rằng chim cổ rắn là loài chim săn mồi dưới nước nhanh nhất thế giới không? Hãy để lại bình luận để chia sẻ ý kiến của bạn và tiếp tục khám phá những bí ẩn thú vị về loài chim này trong video. Tin 3. Chim cổ rắn, sa thân trong truyền thuyết. Chim cổ rắn không chỉ là một loài động vật kỳ lạ trong thế giới tự nhiên, mà với ngoại hình kỳ dị, chúng còn khiến nhiều nền văn hóa tin rằng chúng chính là hiện thân của thần rắn. Hình dáng của loài chim này, với chiếc cổ dài và uốn cong giống như một con rắn, đã gây ra sự liên tưởng mạnh mẽ đến các hình tượng thần thoại về loài rắn. Trong một số truyền thuyết, chim cổ rắn không chỉ đơn giản là một loài chim, mà chúng còn được cho là có khả năng biến hình thành rắn khi gặp nguy hiểm.
Hình ảnh này đã tồn tại trong văn hóa của nhiều quốc gia, từ châu Á cho đến châu Mỹ, nơi mà các câu chuyện về loài chim này luôn gắn liền với những sự kiện kỳ bí và sức mạnh siêu nhiên. Một trong những câu chuyện nổi tiếng là từ nền văn hóa của các bộ tộc Nam Mỹ, nơi người ta tin rằng chim cổ rắn là hóa thân của thần rắn, những sinh vật có sức mạnh bảo vệ và sức mạnh huyền bí. Người dân tin rằng, mỗi khi bị đe dọa, loài chim này sẽ hóa thân thành một con rắn to lớn, mạnh mẽ, có thể bơi qua các dòng nước mạnh mẽ và tấn công kẻ thù bằng sức mạnh hủy diệt của mình. Hình dáng kỳ dị của chim cổ rắn cũng khiến chúng được gắn liền với những hình tượng thần thánh trong nhiều nền văn hóa cổ đại. Ở Hy Lạp cổ đại, loài chim này được liên kết với quái vật Medusa, người có khả năng biến bất kỳ ai nhìn vào mắt mình thành đá. Vì đôi mắt của chim cổ rắn cũng như những con rắn trong thần thoại có một sức mạnh kỳ lạ và đầy mê hoặc. Còn trong văn hóa Ấn Độ, loài chim này cũng được coi là biểu tượng của sự chuyển hóa và tái sinh, giống như các loài rắn có thể thay da đổi thịt. Hình ảnh chim cổ rắn vươn mình, uốn cong cổ như rắn đã làm nảy sinh một niềm tin rằng, trong những tình huống hiểm nghèo, chim cổ rắn có thể biến hình thành một con rắn thực sự để thoát khỏi sự đe dọa. Một sự biến hóa từ chim sang rắn, một sự thay đổi đầy kỳ bí và huyền thoại, điều này khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu chim cổ rắn có thực sự sở hữu khả năng siêu nhiên này không? Còn bạn nghĩ sao về sự liên tưởng giữa chim cổ rắn và những hình ảnh thần thoại về thần rắn? Liệu có thể là một sự trùng hợp, hay là chúng ta đang bỏ lỡ một bí mật lớn về loài chim này? Tin 4. Bí ẩn vì sao chim cổ rắn luôn phơi cánh? Bạn đã bao giờ thấy loài chim nào cứ đứng dang rộng cánh hàng giờ liền chưa? Có lẽ bạn sẽ nghĩ chúng chỉ đang tận hưởng ánh nắng mặt trời, nhưng sự thật không hề đơn giản như vậy. Chim cổ rắn, với ngoại hình đặc biệt và cách sống kỳ lạ, có lý do rất đặc biệt cho hành động này, và nó liên quan đến một bí mật về cơ thể mà ít ai biết đến. Chim cổ rắn phải phơi cánh dưới ánh mặt trời trong nhiều giờ liền để làm khô bộ lông của chúng. Cái bạn thấy chỉ là một cảnh tượng bình thường, nhưng thực chất là một phần quan trọng trong cuộc sống của loài chim này. Vì sao vậy? Khi chim cổ rắn bơi lội dưới nước, bộ lông của chúng hấp thụ rất nhiều nước. Chính điều này khiến chúng trở nên nặng nề hơn, và nếu không phơi nắng để làm khô lông, chúng sẽ quá nặng để có thể bay. Hình dung cảnh tượng, sau một buổi săn mồi, chim cổ rắn phải quay lại bờ, đứng trên cành cây hay trên mặt đất, dang rộng đôi cánh, chờ cho bộ lông khô dần dưới ánh mặt trời. Chúng có thể dành cả vài giờ để phơi cánh như vậy, và đó là một trong những bí quyết giúp chúng có thể duy trì khả năng bay lượn và tránh khỏi những mối nguy hiểm trong tự nhiên. Nếu không làm khô lông kịp thời, chim cổ rắn sẽ không thể bay lên được, khiến chúng trở thành mục tiêu dễ dàng cho các kẻ săn mồi. Cơ thể của chim cổ rắn không giống như các loài chim nước khác, thay vì lông có khả năng chống thấm nước, bộ lông của chúng lại hấp thụ nước cực kỳ mạnh mẽ, khiến chim cổ rắn có thể dễ dàng chìm khi bơi, nhưng đồng thời lại trở nên quá nặng khi phải di chuyển trên không. Để giải quyết điều này, việc phơi cánh không chỉ là một thói quen, mà là một công việc cần thiết để giữ chúng an toàn và khỏe mạnh. Đó là lý do vì sao bạn sẽ thường xuyên thấy hình ảnh chim cổ rắn đứng yên, dang rộng cánh, đó không chỉ là một thói quen đơn giản, mà là một chiến thuật sinh tồn. Hành động này không chỉ giúp chim cổ rắn làm khô lông, mà còn là một phần trong quá trình duy trì sự sống của loài chim này. Và có lẽ, chính sự kiên nhẫn này mới khiến chúng trở thành một trong những loài chim kỳ lạ và hấp dẫn nhất trong thế giới tự nhiên. Vậy bạn nghĩ sao về hành động này của chim cổ rắn? Liệu đây có phải là một sự tiến hóa đặc biệt để chúng tồn tại? Hãy tiếp tục theo dõi để tìm hiểu những bí ẩn khác về loài chim này. Tin 5. Chim cổ rắn đã xuất hiện ở Việt Nam. Chim cổ rắn, loài chim bí ẩn với những đặc điểm kỳ lạ, đã làm người ta tò mò và đặt ra câu hỏi liệu chúng có xuất hiện ở Việt Nam. Mới đây, một số báo cáo gây xôn xao dư luận cho biết rằng có một loài chim giống với chim cổ rắn đã xuất hiện tại Đông Nam Á, và có thể chính là loài chim cổ rắn huyền thoại. Điều này gây ra sự bất ngờ lớn, bởi từ lâu chúng ta chỉ biết chim cổ rắn sống chủ yếu ở các khu vực xa xôi như khu vực Đông Á và Nam Mỹ. Nhưng với những báo cáo gần đây, có phải chúng đã di cư đến Việt Nam? Hay có thể đây chỉ là một sự nhầm lẫn với một loài chim khác? Khi nhìn vào các báo cáo và những hình ảnh được ghi nhận, người ta không khỏi bất ngờ trước sự giống nhau giữa loài chim này và chim cổ rắn. Với chiếc cổ dài và hình dáng kỳ lạ, không ít người cho rằng đây chính là họ hàng của chim cổ rắn đã di cư đến khu vực Đông Nam Á. Các vùng đất nước Việt Nam đã có sự xuất hiện của những loài chim có đặc điểm giống như chim cổ rắn, đặc biệt là những loài chim nước, khiến mọi người bắt đầu đặt câu hỏi liệu có phải chim cổ rắn đã tìm đường đến Việt Nam. Tuy nhiên, khi chúng ta phân tích kỹ hơn, những loài chim được ghi nhận lại có một số khác biệt nhỏ so với chim cổ rắn thật. Hình dạng của chúng có thể giống nhau ở phần cổ, nhưng một số đặc điểm khác như màu sắc lông, hình dáng mỏ hay cách thức di chuyển vẫn chưa hoàn toàn trùng khớp. Liệu đây chỉ là một sự nhầm lẫn giữa các loài chim hay có khả năng nào chim cổ rắn thật sự đã di cư và tìm thấy môi trường sống mới ở Việt Nam?
Dù câu trả lời chưa rõ ràng, nhưng không thể phủ nhận rằng sự xuất hiện bất ngờ của loài chim này đã gây ra một cơn sốt trong cộng đồng yêu động vật và những người đam mê nghiên cứu loài chim. Liệu đây có phải là dấu hiệu cho thấy chim cổ rắn thật sự đang trở lại, hay chỉ là một sự trùng hợp về hình dáng? Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi và chờ đợi những nghiên cứu sâu hơn để tìm ra sự thật. Với vẻ ngoài kỳ lạ, khả năng săn mồi đáng sợ và những truyền thuyết huyền bí, chim cổ rắn thật sự khiến chúng ta phải đặt câu hỏi, liệu loài chim này có thực sự là sinh vật lai giữa rắn và chim? Hay đó chỉ là một sự trùng hợp kỳ lạ trong tự nhiên? Chúng ta đã khám phá rất nhiều điều thú vị về chim cổ rắn, từ cách săn mồi độc đáo cho đến những truyền thuyết về khả năng hóa rắn của chúng khi gặp nguy hiểm. Nhưng liệu những câu chuyện huyền bí có thật hay không? Hay tất cả chỉ là những sự hóa hình từ trí tưởng tượng của con người qua hàng thế kỷ? Bạn nghĩ sao về chim cổ rắn? Liệu chúng có thể thực sự biến hình thành rắn trong những tình huống căng thẳng? Hãy để lại bình luận và cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn. Chúng tôi rất muốn nghe ý kiến của bạn. Đừng quên like, share và subscribe kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video hấp dẫn và kỳ thú về thế giới động vật. Cảm ơn bạn đã xem hết video và hy vọng chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những hành trình khám phá tiếp theo.